Hiện giờ thì mình đang trên đường tới Walmart. À, nhưng mà định đi bộ ngắm dù một tí. Mà ở đây thì đường rất là rộng nên là không có xe thì khó. Trời ngoài thì đang mưa nhưng mà chú tạm nói nhiên là một nhà dân. Hello sir, I just waiting here for the rain to stop and then Oh, okay. just a stranger so That's okay. Come here. In there. đó. Bên ngoài thì trời mưa rất là to. Cũng có lẽ là tạnh rồi nhưng mà mình sẽ lên đường tiếp. Mà đi bộ thì có vẻ hơi là xem ra thì mưa có vẻ tạnh rồi, mình lại tiếp tục lên đường tiếp. Đúng thật, đường nó xa, đi bộ đi trên con đường quốc lộ thế này. Cái nông trại đây rất là rộng, rộng hơn Việt Nam mình nhưng mà dân ít hơn. Đó, ở đây cánh đồng bạt ngàn này, đường thì còn rất là xa. Nhưng mà đi bộ nhiều, đi bộ thì khỏe người. Và sắp tới có vẻ như là sắp tham dự một cái sự kiện thể thao nên là đi kiểu này khỏe người, khỏe cơ bắp thôi. Nhưng mà công nhận là ở đây thì không có xe ô tô là rất thọt. Đấy, đường xá đây rộng ơi là rộng. Đó, hành trình của mình thì bắt đầu như thế này. Mình sẽ đi bộ đến Walmart mua sắm. Hey, đường còn xa lắm. Nhìn thế này đã nản rồi. Nhưng mà được cái ở đây là không khí phải trong lành, không được ô nhiễm. Như ở bên mình, ở Hà Nội mình thì không khí ô nhiễm quá, là đi một đoạn ngắn thôi cũng đủ mệt rồi. Nhưng ở đây thì khá là dễ chịu nên là đi bộ thì nó cũng chỉ thoải mái người thôi chứ nó không mệt mỏi gì cả. Đấy, ở đây nông trại bạt ngàn thế này mà rộng ơi là rộng luôn. Mình thì mình khá là dốt môn sinh học nên là không hiểu người ta đang trồng gì. Hình như là trồng nho thì phải. Đúng, tại vì ở vực này thì người ta trồng nho để nấu rượu. Đó, mình không biết đâu nhưng mà có thể là nho. Đấy, đi bộ cổng quãng dài như thế này thì khá là vui vẻ. Tháng 11 thì chắc là có tuyết rồi, nhưng mà có thể từ giờ đến lúc đấy thì còn đủ thời gian. Bây giờ hiện đang là giữa tháng 9, từ giờ đến lúc đấy khoảng 2 tháng có thể ép được. Bây giờ mình đang 68 kg thì phải ép xuống 64 hoặc 62 để đi chơi thể thao tháng dài, có vẻ vui, khá là hào hứng. Tại vì ở Việt Nam mình thì cũng cái không có giải người ta tổ chức để đi nữa. Đây là có nhà bên này khá đẹp, đất thì rộng. Ở đây hình như người ta cũng trồng trọt một cái gì đấy nữa, nhưng mà mình cũng dốt sinh học quá nên cũng không biết. Thật ra thì lúc đầu mình có ý định là bắt xe buýt để đi ra siêu thị, nhưng mà bây giờ đi bộ thì lúc đầu có vẻ hối hận, nhưng mà nếu mà không đi bộ thì cũng không biết được.
không biết được là cảnh vật nước người ta đẹp như thế này, rộng rãi quá. Trang trại thì bạt ngàn thế này, có vẻ như là mình đi đúng hướng rồi. Vì cụ ông lúc nãy nói là cứ đi thẳng đường thôi, thì gặp cây cầu thì lúc đấy có vẻ sẽ hỏi người dân tiếp mà không hiểu Google Maps nó chỉ có đúng không nữa. Coi bộ là có vẻ như là chắc phải tầm cũng có khi là 2 tiếng nữa thì mình mới đến nơi, bởi vì cứ vừa đi vừa quay như thế này. Mình hôm nay thì công nhận là đi rất là vui, đi chỉ có quay phim thôi. Ai, cảm thấy đi siêu thị nó không còn hứng thú nữa, thích đi ngắm cảnh. Lại một lần nữa thì mình mình không hiểu là người ta đang trồng cái gì ở đây, nhưng mà nói chung là đẹp ơi là đẹp, thẳng tắp như thế này mà. Điều mình cảm thấy rất là buồn cười ở đây, khác với xứ mình là ở đây động vật hoang dã, chim, sóc rồi móng biển bay với cả đi lại rất là tự do, chứ nó không như ở xứ mình. Chim sẻ ở đây cũng béo hơn nhiều luôn. Xứ mình thì mình có gặp một vài con sóc nhưng mà nó hơi gầy, có lẽ người ta săn đuổi nó nhiều quá, đấy một hai con thôi, không nhiều. Khu vực này như có một cái sân gôn thì phải, chuẩn luôn, cũng không biết sân gôn này tên là gì đâu, có gì gọi là có đi cho biết, lần sau mình đi nó đỡ bị kiểu lung tung. Đường đây rộng như thế này mà đi bộ thì cái mà mình cảm thấy rất là tù đấy là ở đây nhà vệ sinh công cộng hình như là không có, nhưng mà thật sự nếu mà mình có bị làm sao, mình buồn giải quyết, mình muốn đi toilet thì coi như là thọt rất là thọt luôn. Đi bộ của mình vẫn tiếp tục. Mình vừa mới đi ngang qua cái sân gôn xong, cái này không hiểu nó là gì, hình như là cỏ lau hay sao ấy. Mình nói sai thì tại vì mình cũng ít gặp ở ngoài tự nhiên, với cả thứ hai nữa là môn sinh học của mình rất là dốt, hồi xưa mình học dốt sinh học lắm. Trời có vẻ khá là nhá nhem tối rồi. Ở đây nhiệt độ lúc nãy mình xem ở trên biển là 25 độ, hiện giờ đang là giữa tháng 9, nhưng mà 25 độ ở đây thì rất là mát mẻ, dễ chịu. Ở Hà Nội mình thì 25 độ nó có vẻ hơi là lạnh, không hiểu sao, có thể là khí hậu khác nhau. Bên mình là nhiệt đới, có thể là khô hơn, không nhiệt đới là ẩm mới đúng. Thì cảm giác giờ thì mình sẽ quay một số cái khung cảnh rất là đẹp ở đây. Đẹp ơi là đẹp luôn, rộng rãi, thoáng mát, khí hậu dễ chịu. Đây là sân gôn. Ôi trời ơi, trời lại mưa lại tiếp rồi. Giờ chả hiểu chú ở đâu nữa. Lúc nãy trời mưa mình có vào sân gôn để cửa hàng sân gôn để trú mưa. May bà chủ tốt bụng và mở cửa cho mình vào. Thì nhưng mà mình không quay được phim ở trong sân gôn vì người ta không muốn như thế. Trời đã ngất mưa rồi nên là mình lên đường tiếp. Thì lúc nãy có hỏi bà Phúc, chủ của sân gôn, thì bà ấy bảo những cái cây trồng này chính xác là nho. Đúng là vùng này người ta nấu rượu mà. Ở đây thì hình như nó là lúa mì sao ấy. Nếu mình nói sai thì cũng hiểu cho mình, tại vì sinh học của mình rất là kém. Trời ơi, đi mãi mới hết ruộng nho này người ta. Đi hết xong thì mình mới thấy là trời ơi, người ta trồng nhiều ơi là nhiều. Ruộng nho người ta cũng rộng nữa, rất rộng, người ít, rất rộng. Cái này là gì thì không biết, chắc là cỏ lau, mình nghĩ thế.
Ở kia thì hình như là có một cái siêu thị hay sao ấy, có thể nếu mà đấy là siêu thị thật thì chả cần phải đến cái Walmart. Cả hóa ra thì chỗ mình thấy vừa rồi nó không phải là một cái siêu thị, như đây là cái chỗ bán hàng nông sản hay sao ấy. Thấy người ta có bán hạt của cây trồng này, xong rồi thức ăn của gia súc, với cả cùng thì cũng đi được một đoạn khá là xa rồi. Mà lúc nãy thì đi dép Lào này, chạy mưa nó có vẻ không kịp, là hơi gấp một tí, mà không có xe ở đây thì khá là thọt. Rồi có lẽ là check Google Maps xem còn bao lâu nữa đến nơi, nhưng mà có vẻ là khá là gần rồi. Mình đi cũng được một đoạn khá, đi được khoảng gần 2 tiếng đồng hồ, chắc là khá phết. Mình đi cũng được một đoạn khá xa rồi. Hiện giờ thì cũng đang trú mưa ở một cái khu nhà kho thôi. Nhưng mà lúc nãy thì có đi ngang qua một câu lạc bộ của các thanh niên chuyên cần, mùi cần nồng nặc cả lên, hỏi anh Bonser câu lạc bộ ở đằng kia, nhưng mà mình cũng chả để ý nữa, tại vì lúc nãy cũng hơi mưa, với lại đi dép Lào chạy kiểu thục mạng lên đây cũng đó, đôi dép Lào huyền thoại. Thì đến đây trú mưa một lát thì cái anh Bonser ở đấy bảo là cứ đi dọc theo cái cây cầu này, đây là cây cầu này, đi dọc theo cây cầu khoảng tầm 1 tiếng đồng hồ nữa thì sẽ tới chỗ mà mình cần đến. Cũng ok thôi, tại vì mình cũng đi cho vui, khỏe chân, với lại có thời gian mà ngắm cảnh và quay clip như thế này. Còn đi xe thì chán chết. Đằng nào mình cũng muốn đi bộ kho được một đoạn. Thì hiện giờ mình đang đứng ở trên một cây cầu này. Đây người ta bảo đây là một con đập. Nước đây vẻ quá là xanh, xanh quá mức so với, trời ơi, nước đấy xanh dữ luôn, quá đẹp. Nhưng mà khi nhìn xuống dưới biết mình đã đứng ở chỗ nào, thấy cũng hơi ghê ghê chân. Biết là nó không xảy ra nhưng mà sập một cái thôi. Qua cầu xong thì cũng tìm được một cái mái hiên để trú thì... Nhưng mà coi bộ thì đường không còn xa nữa, tại vì Saint Catharines ở ngay đây rồi. Dân số có 132.000 người thôi, quá ít so với Hà Nội mình. Hỏi cụ già mình vừa hỏi một cụ già ở nhà bên này thì cụ nói là đây, đi thẳng bên dưới con cầu ấy, cây cầu này, sau đó rẽ trái. Thì cụ bảo là mày đi cũng xa đấy, thì ok mình đi cho khỏe mà. Ok, mưa cũng tạnh rồi, mày đi trời tạnh rồi thì việc quay phim nó cũng dễ hơn. Đây, cái cây cầu mình nói lúc nãy thì đó, đi vẻ hơi rung nhỉ. Bên này rừng cây. Hiện giờ thì mình đang ở dưới cầu rồi, không hiểu có gặp cái thằng thằng trong truyền thuyết thành thị, là cái thằng mặc bộ đồ màu trắng, mặc bộ đồ thỏ trắng, cầm cưa máy không nữa. Nhưng mà mình nhớ là thằng đấy nó ở bên Mỹ chứ nó không ở đây, cho nên là cũng chẳng phải lo lắng lắm. Hành trình thì vẫn tiếp diễn. Nãy mình đi cách cái cây cầu cũng một đoạn khá là xa rồi, là tầm 50 mét, chắc là cũng phải đi một đoạn khá là xa nữa. Nhưng mà mình nghĩ hiện giờ là 6:30 chiều. Trời ơi, trời vẫn còn sáng mà. Nhìn cảnh vật ở đây này, đẹp ơi là đẹp luôn. Như cụ ông lúc nãy nói thì mình rẽ phải, nhưng mà chắc là mình đi qua đây một đoạn xem cảnh sắc thiên nhiên ở xứ sở Cần Sa như thế nào chứ. Ở đây đúng là không ô tô, mình đi cũng được tầm hơn 100 mét rồi. Nhưng mà nếu mà mình không quay liên tục thì có thể bị kêu là chém gió chăng. Đường cũng khá là xa. Đi bộ thì rất là thích, nhất là trời mưa này, rất là lãng mạn, ngôn tình. Don't worry,
about a thing, because I really think it's gonna be alright. Trời ơi, xén số quá. Đi bộ trời mưa thì rất là ngôn tình, nhưng mà rất tiếc là cơn mưa nó đã ngớt rồi, trời cũng đã quang hơn. Chả cũng thấy kỳ lạ, tại vì hơn 6:30 rồi mà trời nó sáng y như tầm, mình cũng kể ra mình cũng thấy hài, tại vì ở đây trời bây giờ như đang là mùa thu giữa tháng 9, 6:30, hơn 6:30, gần 7 giờ trời vẫn sáng. Lúc này Việt Nam chắc người ta tưởng mình đang 4-5 giờ chiều. Con đường này nhìn thì cũng khá là kinh dị. Bây giờ thì chắc là thế thôi, nhưng mà tí nữa đêm xuống thì y hệt như thảm sát cửa xích ấy. Chỗ này thì cũng có thể lắm, tại vì rừng cây thì nhiều này, rừng cây nhiều, xong rồi đất thì thưa, lại còn diện tích cũng rộng rãi nữa, người thưa, nên là những câu chuyện kinh dị rất có thể được thêu dệt từ những cái mảnh đất như thế này. Việt Nam mình thì đông dân cư quá, đâu đâu cũng có người, không làm được chuyện kinh dị. Nhưng mà cũng làm được, tại vì người đông, nên là nếu mà có làm phim thì làm mấy phim kiểu dạng xác sống ấy, trời ơi vĩ đại luôn. Mà Hà Nội thì bất khuất rồi, bất khuất quá chứ, tại vì mấy lần mình cũng bị tắc đường ấy, thì trời, xe chật kín đường luôn. Lúc đấy mà có xác sống thì khỏi chạy luôn. Nói chung là những nơi như ở bên này thì phù hợp với cái thể loại phim như là những cái thằng kiểu dạng phim ngã rẽ tử thần hoặc là gì đấy, phù hợp hơn. Việt Nam để dành cái thể loại xác sống cho Việt Nam mình. Hiện giờ trời quang mây tạnh rồi, và bây giờ là hình ảnh buổi chiều tối của xứ sở Cần Sa. Thực chất thì cái lá ở trên cờ của người ta là lá phong, nhưng mà mình cũng chả nhớ nữa, vì học cũng lâu lắm rồi. Nếu mình nói sai thì, nhưng mà không phải là cần. Buổi chiều người ta quá đẹp, nhìn trời ơi, hình là mưa tạnh hẳn rồi. Ở đây mình đang quay cảnh tuyệt đẹp ở xứ này. Hiện giờ thì bước đi một mình thanh thang trên con đường, đời trai không biết mỏi. Nhưng mà kể ra thì nếu mà mọi người đi sang một xứ sở xa lạ, và nhất là những cái xứ mà đất đai rộng lớn, thì mình không nên đi bộ một mình kiểu như thế này, tại vì như thế nó rất là hại cho sức khỏe. Mình thì cũng các bạn là mình có thú vui đi bộ thôi, với cả mình cũng cần luyện tập sức bền với cả sức lực nữa, để thỉnh thoảng có mấy cái cuộc thi thể thao gì đấy thì mình tham gia. Đây, cảnh sắc đấy rất là đẹp nhá. Trời, cái này gọi là lúc hoàng hôn hay sao nhỉ? Đó thì mọi người, nếu mà người ít tập luyện hoặc là sức khỏe không được khỏe mạnh lắm thì cũng không nên kiểu đi bộ ngao du như mình. Hiện giờ thì mình chắc là cũng khoảng tầm 15-20 phút nữa là đến nơi thôi. Mình quay những cái cảnh quay đáng nhớ ấy. Sau này mình cũng không đi bộ nữa. Đi một lần này cũng hơi ớn. Lần sau thì mình có lẽ mình đi đường tốt hơn, chứ lần này thì mình đi đường kiểu dạng y như đường vòng ấy, đi qua trang trại này, xong rồi sân gôn, nông trại của nhà người ta có cả ngựa, xong các kiểu nữa, vườn nho. Mình vẫn nhớ là hồi còn ở Việt Nam mình thì từng có câu con nhà người ta ấy. Bây giờ chắc mình thốt lên một câu xứ sở nhà người ta thôi. Trông đẹp, rất là đẹp. Đường xá thì rộng rãi, dân thì ít. Hà Nội mình thì dân khá là nhiều.
Tất nhiên là sống ở quê thì bao giờ cũng tốt hơn. Mình ở nơi mà mình sinh ra thì luôn luôn là tốt, nơi chôn rau cắt rốn mình mà, nhưng mà cảm tưởng như là qua đây xong thì thấy nó khác biệt, quá là khác biệt so với quê mình luôn. Ở Hà Nội thì không thì theo như cái bản đồ của Google người ta chỉ thì cứ đi thẳng đoạn đường này chắc là tầm 10-15 phút là đến nơi thôi, đến điểm của mình. Hành trình thì gọi là nó hơi thọt bởi vì không đi xe, nhưng mà nó cũng không gọi là gian nan. Vì đi kiểu này mình cảm thấy rất là sung sướng và thoải mái. Cái thoải mái thứ nhất là được ngắm cảnh thiên nhiên, nông trại người ta rất là rộng. Cái điều thứ hai là hít thở không khí trời. Ở Hà Nội thì mình không thể có cơ hội như thế được, tại vì ở Hà Nội mình quá là nhiều phương tiện xả đống là khí thải. Excuse me, mom. I want to go to Walmart. Can you show me Keep the way? going all the way down. Look, not that light, the second light. Yeah. Across the street, Yeah. across the street, and there's Walmart. Okay, thank you, mom. You're welcome. Have a nice day. Tình hình là mình chắc là mình cũng sắp đến nơi rồi. Trời ơi, đi một đoạn đường kể ra thì đi kiểu này rất là thú vị. Nhưng mình cũng ở đây thì có một cái trường võ thuật hay sao ấy của Thái Cực. Chữ thế này chắc là của người dân Hồng Kông hoặc là Quảng Đông người ta qua đây mở ấy. Mình thì cũng rất là thích mấy môn cổ truyền của người Trung Quốc. Tập nó rất là vui. Mình thì mình chưa tập bao giờ, nhưng mà gặp một số người kiểu mấy anh lớn trong cái làng thể thao Hà Nội, người ta tập mấy cái môn hiện đại xong người ta cũng tập qua mấy môn cổ truyền thì thấy rất là hay. Người ta cái kiểu dạng như là gọi là gì thì đúng nhá, cái triết lý của người ta khác, rất là khác, rất là hay. Trời ơi, đường phố thì cũng rộng nhưng mà vắng tanh vắng ngắt luôn. Người ít này cũng thấy sướng, cảm thấy nó thoải mái dễ chịu. Ôi trời ơi, cũng đến nơi rồi. Đi mất hơn tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ luôn ấy. Cuối cùng thì cũng tới nơi. Trời ơi, đầy chim chóc bay. Mình nói hơi nhảm tí nhưng mà kiểu cảm giác như mình đi một quãng đường nó khá là dài mà đến nơi thì cảm thấy nó rất là sung sướng, nó khá là thỏa mãn, nên là mình đâm ra mình nói nhảm thì... Cuối cùng thì cũng tới nơi rồi. Đi một chặng đường dài mà không dài, tại vì gọi là dài thôi nhưng mà cảm tưởng mình được đi bộ ngao du nó rất là xứng đáng cho cái công mình bỏ ra đi bộ. Mọi người có lẽ là nghĩ mình điên, nhưng mà cái việc khám phá một chân trời mới, gọi là đi bộ thì cảm giác nó rất là khác biệt, mới lạ mà. Cuối cùng cũng đến nơi rồi, cảm thấy họ sung sướng, như kiểu mình đã hoàn thành được một cái gì đấy khá là nhỏ bé thôi, nhưng mà trời ơi phê luôn. Chuyến hành trình của mình sẽ kết thúc tại đây, nhưng mà mình khuyên là đừng nên đi bộ quãng đường xa mưa gió như mình, tại vì thì rất là tổn thọ, ảnh hưởng đến sức khỏe, nhất là ở xứ người. Yeah.